Hôm nay, chúng ta sẽ cùng nhau khám phá hành trình tu tập đầy cảm động và giản dị của sư Thích Minh Tuệ, một vị chân tu không chỉ được kính trọng tại quê hương mà còn lan tỏa lòng từ bi đến cộng đồng người Việt ở nước ngoài. Câu chuyện về một vị đại gia Việt kiều muốn xây chùa lớn cho thầy, cùng lời đáp đầy khiêm nhường và sâu sắc của thầy sẽ khiến quý vị không khỏi ngậm ngùi. Bên cạnh đó, những cảm xúc chân thành từ những Phật tử xa xứ mong mỏi được gặp thầy, cùng những lời dạy giản dị mà sâu sắc của thầy dành cho họ, chắc chắn sẽ làm rung động trái tim mọi người. Hãy cùng theo dõi để cảm nhận tinh thần từ bi, buông bỏ và phẩm hạnh của bậc chân tu trong cuộc sống đầy biến động hôm nay. Ngày mùng 10 tháng 11, thầy Minh Tuệ bất ngờ đổi màu y áo, người phụ nữ bịt kính mặt trao tờ giấy lạ cho Úc Thìn. Sáng ngày 10 tháng 11, một sự kiện bất ngờ tại Gia Lai đã lay động lòng người khi thầy Minh Tuệ xuất hiện trong bộ y phục màu vàng rực rỡ, tỏa sáng như ánh mặt trời. Thầy khoan thai bước đi giữa hai hàng Phật tử cung kính, trong bầu không khí trang nghiêm và bình an. Giữa không gian đó, một người phụ nữ lạ mặt xuất hiện, trùm kín từ đầu đến chân, lặng lẽ đưa cho em trai của thầy, Úc Thìn, một tờ giấy bí ẩn. Hành động ấy đã khiến nhiều người không khỏi tò mò và đặt ra vô số câu hỏi về mục đích của bà. Người phụ nữ mặc áo dài kín đáo, cố gắng đưa tờ giấy cho Úc Thìn khi anh đi bên cạnh thầy. Cử chỉ của bà ấy có điều gì đó đặc biệt, khiến người ta cảm nhận rằng có lẽ bà muốn gửi gắm một thông điệp nào đó qua tờ giấy kia. Thế nhưng, các hộ pháp nhanh chóng tiến lên ngăn người phụ nữ đến gần thầy, làm cho sự việc trở nên bí ẩn hơn. Nhiều người đặt câu hỏi, nếu bà thật sự có điều muốn nhắn gửi, sao lại không chọn thời điểm khác thay vì một buổi lễ khắc thực đông người? Trên mạng xã hội, cộng đồng bàn luận sôi nổi về người phụ nữ bí ẩn. Một số cho rằng bà có thể là Phật tử muốn gửi lời chúc phúc hoặc một lời nguyện cầu nào đó đến thầy. Cũng có người cho rằng, hành động trùm kín mặt và cách thức tiếp cận thầy như vậy làm dấy lên nhiều nghi vấn. Đây không phải là lần đầu những sự kiện như vậy xảy ra trong các buổi khắc thực của thầy Minh Tuệ. Trước đây cũng đã có những người lạ tìm cách tiếp cận thầy với ý đồ không rõ ràng. Những tình huống đó khiến các hộ pháp phải luôn cảnh giác để đảm bảo không gian yên bình và an toàn cho thầy cùng những Phật tử tham dự. Úc Thìn chia sẻ lại một kỷ niệm với thầy khi anh từng hỏi lý do thầy đi khắc thực từ sớm. Thầy Minh Tuệ nhẹ nhàng đáp, con đi sớm để bà con Phật tử có thể gặp thầy rồi còn kịp về làm công việc nhà, hái cà phê, làm mùa màng. Câu trả lời của thầy, dẫu giản dị, đã chạm đến lòng anh, bởi thầy luôn nghĩ cho người khác, lo lắng cho bà con không phải bỏ dở công việc vì muốn gặp thầy. Chính sự bao dung ấy đã khiến hình ảnh thầy không chỉ là một bậc tu hành mà còn là biểu tượng của tình yêu thương và bình an. Thầy Minh Tuệ với lòng từ bi sâu sắc, không chỉ là người nhận sự cúng dường mà còn trao gửi sự bình an và hạnh phúc cho tất cả mọi người. Dù bận rộn với trách nhiệm của mình, thầy vẫn luôn tận tụy quan tâm đến cộng đồng. Đó chính là lý do mà ngày càng có nhiều người tìm đến thầy, mong tìm thấy sự bình yên trong tâm hồn. Về phần người phụ nữ bí ẩn kia, tuy động cơ của bà vẫn chưa rõ ràng, nhưng có thể thấy sự xuất hiện của bà như muốn truyền tải một tâm sự nào đó mà bà cảm thấy chỉ có thầy mới hiểu được. Lựa chọn che mặt và trao tờ giấy trong không gian đông đúc như buổi khắc thực, dù còn gây nhiều tranh cãi, nhưng có lẽ bà cũng có một nỗi lòng riêng. Câu chuyện này khiến người ta thêm trân trọng hình ảnh các hộ pháp thân cận, những người luôn bảo vệ thầy. Đối với Úc Thìn, từng lời dạy và mỗi hành động của thầy đều là bài học quý báu. Anh xúc động nói, thầy như ngọn đèn soi sáng, chỉ cho chúng tôi cách sống và cách yêu thương. Cuối cùng, dù câu chuyện về tờ giấy và người phụ nữ vẫn còn là một ẩn số, nhưng một điều chắc chắn là lòng từ bi của thầy đã thấm sâu vào lòng mọi người. Thầy Minh Tuệ đã từng nói rằng tình yêu thương không phải là lời nói hoa mỹ, mà là sự quan tâm chân thành, là những hành động nhỏ bé nhưng đem lại bình an. Mỗi bước chân của thầy, mỗi cử chỉ đều chứa đựng thông điệp của lòng bao dung và yêu thương, lan tỏa sự an lành đến tất cả. Mới nhất, Đài truyền hình Gia Lai sẽ cập nhật thông tin chính thống, chấm dứt mọi tin đồn thất thiệt về thầy Minh Tuệ. Trong thời gian gần đây, nhiều tin đồn không rõ thực hư về thầy Minh Tuệ lan truyền rộng rãi trên mạng xã hội, gây ra không ít hiểu lầm và xôn xao trong cộng đồng Phật tử. Chính vì thế, Đài truyền hình Gia Lai đã quyết định sẽ là nguồn thông tin chính thống, đáng tin cậy, giúp mọi người nắm bắt đúng tình hình về thầy và tránh bị ảnh hưởng bởi các thông tin sai lệch. Thành Trung, người quản lý kênh YouTube được phép đồng hành cùng thầy Minh Tuệ, cũng vui mừng thông báo rằng Đài Gia Lai sẽ liên tục cập nhật tình hình và các thông báo chính thức liên quan đến thầy. Thành Trung chia sẻ, nhờ sự vào cuộc của Đài truyền hình Gia Lai, mọi người có thể yên tâm và không cần bận lòng với những thông tin không rõ nguồn gốc. Đài truyền hình sẽ cung cấp các thông tin nhanh chóng và chính xác nhất, giúp Phật tử và người dân có thể an tâm theo dõi. Việc Đài truyền hình Gia Lai tham gia không chỉ nhằm cung cấp thông tin rõ ràng, mà còn là một bước quan trọng trong việc bảo vệ danh tiếng của thầy và đảm bảo quyền lợi tôn giáo của các Phật tử. Nhà nước và các cơ quan chức năng cũng cam kết hỗ trợ, tạo điều kiện để thầy Minh Tuệ thực hiện nghi lễ khắc thực.
đồng thời bảo vệ môi trường tu tập bình an và ổn định cho thầy. Thành Trung chia sẻ thêm rằng, trong thời gian thầy Minh Tuệ đang thực hiện hành nguyện, quý Phật tử khi đến Gia Lai, đặc biệt là khu vực xã Y Tô, nên giữ gìn an ninh trật tự và vệ sinh môi trường. Đó là cách thể hiện sự tôn kính đối với thầy và cũng là để thầy yên tâm thực hiện các nghi lễ của mình. Thành Trung mong mỏi mọi người khi tham gia sự kiện không chỉ giữ gìn kỷ cương mà còn chung tay bảo vệ không gian tĩnh lặng, thiêng liêng. Với việc Đài Gia Lai chính thức vào cuộc, những thông tin về sức khỏe và tình hình của thầy sẽ được cập nhật đầy đủ và chính xác. Thành Trung cũng kêu gọi quý vị đừng vội tin vào các nguồn tin không chính thống. Khi có bất kỳ tin tức nào từ Đài Gia Lai, đó sẽ là nguồn thông tin duy nhất đáng tin cậy. Mọi người có thể vào YouTube để tìm kiếm đài truyền hình Gia Lai và theo dõi các bản tin chính thống. Một đại diện cơ quan chức năng cũng nhấn mạnh, việc nhà nước tham gia bảo vệ và tạo điều kiện cho các hoạt động tôn giáo của thầy Minh Tuệ không chỉ là sự tôn trọng tự do tín ngưỡng, mà còn là nỗ lực giúp cộng đồng Phật tử có thể yên tâm tu tập trong môi trường an lành. Để đạt được sự hài hòa này, mỗi người cần tuân thủ các quy định chung về an ninh và vệ sinh khi đến tham dự các nghi lễ cùng thầy. Điểm báo lạ thường, thầy Minh Tuệ khoác tấm khăn màu đỏ trên vai. Lời tiên tri về con rồng châu Á ứng nghiệm, Đức Phật sống lại sau 2.600 năm. Gần đây, một sự kiện đặc biệt đã khiến cộng đồng Phật tử vô cùng ngỡ ngàng và suy ngẫm. Trong buổi khất thực gần nhất, sư Minh Tuệ đã khoác lên vai tấm vải màu đỏ, một màu sắc khác lạ so với trang phục thường ngày của thầy, vốn là các màu trắng, đen hoặc vàng. Tấm khăn đỏ rực đó không chỉ gây xúc động mà còn gợi lên nhiều suy nghĩ, liên tưởng đến những điềm báo về một thời đại mới và một tương lai đầy hy vọng. Màu đỏ trong Phật giáo không chỉ là biểu tượng của nhiệt huyết và sự dũng cảm, mà còn thể hiện lòng kiên định trên hành trình tu tập và tinh thần vượt qua khó khăn. Với hình ảnh sư Minh Tuệ khoác lên vai tấm vải đỏ, người ta không thể không nghĩ đến những lời tiên tri của bà Vanga về con rồng châu Á, một biểu tượng mạnh mẽ của sự thức tỉnh và ảnh hưởng lớn lao đến thế giới. Nhiều người tự hỏi, phải chăng đây là một điềm lành? Liệu có sự liên kết nào giữa thầy và lời tiên đoán về sự vươn lên của châu Á? Sư Minh Tuệ xuất hiện trong tấm khăn đỏ đã mang lại cảm xúc đặc biệt cho Phật tử. Gương mặt của thầy tươi sáng, hồng hào, thể hiện một tinh thần mạnh mẽ và tràn đầy năng lượng. Trong một lần chia sẻ, thầy từng nói rằng, khi áo của con rực rỡ, giống như cánh đồng lúa chín, đó là khi con đã tích đủ công đức và trí tuệ. Lời nói ấy càng khiến hình ảnh thầy hôm nay trở nên thiêng liêng và đáng kính. Trong suốt nhiều năm, với 3 lần đi bộ xuyên Việt, đầu trần chân đất, chỉ ăn một bữa mỗi ngày và ngủ nhờ những nơi hoang vu, thầy đã khơi gợi và kết nối tình cảm, lòng kính ngưỡng Phật Pháp trong lòng hàng triệu người. Những cuộc hành trình giản dị nhưng đầy sức mạnh của thầy đã gợi nhắc về lời tiên tri của bà Vanga về 3 người khổng lồ đoàn kết với nhau để thức tỉnh châu Á, cũng như biểu tượng con rồng châu Á sẽ thay đổi thế giới. Các Phật tử nhận thấy rằng, hành trình tâm linh mà sư Minh Tuệ thực hiện đã và đang góp phần làm lan tỏa đạo Phật đến khắp nơi. 5 giới trong đạo Phật, 5 điều đạo đức cơ bản giúp mỗi người tránh xa điều ác, hướng đến điều thiện. Nếu được mọi người gìn giữ, sẽ là nền tảng tạo nên một xã hội bình an, từ bi. Đạo Phật không ngừng mở rộng, đi vào đời sống nhân loại và trở thành ánh sáng dẫn đường cho con người trên khắp năm châu. Đức Phật từng dạy rằng con đường đi tới giải thoát không dựa trên sự trừng phạt, mà là sự tự nguyện tu dưỡng. Làm thiện sẽ nhận lại điều lành, làm ác sẽ gặp điều chẳng lành. Đó là chân lý nhân quả mà đạo Phật truyền tải. Cũng như sư Minh Tuệ, người đã lựa chọn con đường thiền định, từ bỏ cuộc sống thường nhật để sống đời giản dị, hướng tâm về Phật. Hành động ấy không chỉ là sự từ bỏ, mà còn là sự giải thoát khỏi những ham muốn, sân hận và ganh ghét. Biểu tượng con rồng trong Phật giáo không chỉ là sức mạnh, mà còn là sự giác ngộ và năng lực di chuyển qua những không gian tâm linh. Chính vì thế, nhiều người tin rằng sự xuất hiện của sư Minh Tuệ đã mang theo một thông điệp lớn, thức tỉnh, kết nối và lan tỏa tinh thần từ bi, trí tuệ từ châu Á đến toàn thế giới. Và với hình ảnh thầy hôm nay, người Phật tử càng thêm tin tưởng rằng, sư Minh Tuệ không chỉ là một con người giản dị mà còn là hình tượng sống động của lòng từ bi và sự giác ngộ. Đó chính là biểu tượng con rồng châu Á, vươn lên với sức mạnh và ánh sáng của trí tuệ và từ bi, thức tỉnh và lan tỏa ánh sáng đạo Phật khắp nơi. Đoạn ghi âm đầy xúc động của sư Minh Tuệ tại công ty Anh Tuấn, nghe xong ai cũng rơi nước mắt. Hãy coi kẻ thù như cha mẹ của mình. Gần đây, một đoạn ghi âm đầy xúc động của sư Minh Tuệ đã lan truyền và chạm đến trái tim của nhiều người. Trong lời chia sẻ chân thành ấy, thầy đã nhắc nhở chúng ta về đạo hiếu và lòng biết ơn đối với cha mẹ, những đấng sinh thành đã dạy dỗ và nuôi dưỡng ta từ thuở bé. Thầy khuyên rằng mỗi người con nên quan tâm chăm sóc cha mẹ không chỉ về vật chất mà còn về tinh thần. Thầy nhấn mạnh rằng, nếu có cha mẹ bên cạnh, hãy thường xuyên quan tâm, kính lễ, tạo điều kiện để cha mẹ được sống trong sự an vui và thanh thản. Thầy khuyên rằng một đứa con hiếu thảo không chỉ lo cho sức khỏe và đời sống của cha mẹ, mà còn giúp cha mẹ trải nghiệm các giá trị tinh thần,
để tâm hồn họ trở nên nhẹ nhàng, an vui. Không chỉ nói về trách nhiệm hiếu thuận trong hiện tại, sư Minh Tuệ còn khuyên Phật tử hãy nuôi dưỡng lòng từ bi và niềm tin vào con đường tu tập, vì điều đó không chỉ giúp bản thân mình mà còn tạo nên phước lành cho cha mẹ. Thầy chia sẻ rằng dù hiện tại chúng ta chưa thể báo hiếu trọn vẹn, hãy kiên trì đi trên con đường hướng thiện. Một ngày nào đó, khi đạt được trí tuệ và sự giác ngộ, mỗi người có thể quay lại để giúp cha mẹ hưởng trọn phước báo và an vui. Một điểm đặc biệt khác trong lời dạy của thầy là cách đối diện với khổ đau và sân hận. Thầy khuyên Phật tử hãy quán tưởng kẻ thù như cha mẹ của mình để dễ dàng tha thứ và nuôi dưỡng lòng từ bi. Khi chúng ta nhìn kẻ thù với lòng yêu thương và cảm thông, tự nhiên cảm xúc tiêu cực sẽ tan biến, mang lại cho ta sự bình an và hạnh phúc sâu xa. Lời dạy của thầy thực sự là một bài học quý giá về cách đối diện với những thử thách trong cuộc sống bằng lòng yêu thương và sự thấu hiểu. Đoạn ghi âm của thầy đã lan tỏa rộng rãi và nhiều người nghe đã xúc động đến rơi nước mắt. Nghe lời thầy mà con thương thầy rơi nước mắt, một Phật tử chia sẻ. Một người khác nói, cảm ơn thầy đã giúp chúng con thức tỉnh về đạo hiếu. Những lời dạy của thầy không chỉ khơi gợi lòng biết ơn mà còn nhắc nhở mỗi chúng ta về trách nhiệm hiếu thảo với cha mẹ. Thầy Minh Tuệ nhấn mạnh rằng việc xuất gia không có nghĩa là từ bỏ cha mẹ, mà đó là một cách sống cao đẹp để mang lại phước lành cho gia đình từ sự tu tập của bản thân. Đi tu không phải là xa lìa cha mẹ, mà chính là giúp họ được thanh tịnh và an vui hơn, thoát khỏi những phiền muộn đời thường. Với sư Minh Tuệ, hiếu thảo không chỉ dừng lại ở việc chăm sóc từng bữa ăn, giấc ngủ mà còn là hành trình dài, giúp cha mẹ cảm nhận được niềm vui, sự an lạc và hạnh phúc trong từng phút giây. Thông điệp mà thầy truyền tải thật sâu sắc: hiếu thảo là trách nhiệm thiêng liêng, là niềm hạnh phúc khi ta có thể chăm sóc và hướng dẫn cha mẹ đi trên con đường an lạc. Chỉ trong 26 ngày, sư Thích Minh Tuệ đạt được 12 thành tựu đáng kinh ngạc. Bí mật đằng sau con đường tu khổ hạnh. Trong thời gian gần đây, câu chuyện về hành trình tu tập và lối sống khổ hạnh của sư Thích Minh Tuệ, tên thật Lê Anh Tú, sinh năm 1981, đã thu hút sự quan tâm lớn trên mạng xã hội. Chỉ trong 26 ngày, thầy đã đạt được những thành tựu mà hiếm ai làm được. Con đường tu hành khổ hạnh của thầy đã trở thành nguồn cảm hứng cho biết bao người. Khiêm nhường và kiên định, thầy đã viết nên những câu chuyện phi thường chỉ trong một thời gian ngắn. Trong vòng chưa đầy một tháng, sư Minh Tuệ đã trở thành một trong những người được tìm kiếm nhiều nhất trên Google, với 90 triệu lượt tìm trong nửa giây. Thầy cũng trở thành nhân vật gây chú ý trên khắp các nền tảng mạng xã hội từ TikTok đến YouTube và Facebook. Các nghệ sĩ đã vẽ tranh, làm phim, viết thơ ca về thầy. Có lẽ vì lối sống độc đáo và nghị lực kiên cường của thầy đã làm nên một hình ảnh quá đỗi đặc biệt, gây xúc động cho hàng triệu người. Thầy Minh Tuệ đã đi bộ dọc đất nước Việt Nam 4 lần, dành 6 năm sống khổ hạnh. Thầy ngủ ngoài trời, trong những nơi hẻo lánh như nghĩa địa, hang đá, chịu muỗi đốt và gian nan trong cái lạnh, cái nóng. Thầy đã quyết tâm sống theo hạnh của Đức Phật Thích Ca Mâu Ni, xin ăn một bữa cơm chay mỗi sáng, không nhận tiền bạc, và suốt 6 năm chỉ ngủ ngồi mà không nằm. Lý do mà thầy chọn cách đi hành hương là để rèn sức khỏe và học hỏi từ mọi người. Với thầy, mỗi người thầy gặp đều là anh em, cha mẹ, là thầy của mình. Khi có người hỏi vì sao thầy lại đi chân trần mà không mang dép, thầy nói, phải đi chân không để cảm nhận rõ từng bước mình đi, để tránh vô tình dẫm lên những sinh vật nhỏ bé. Con đường khổ hạnh không chỉ là để rèn luyện thân thể mà còn là để rèn tâm. Đối mặt với những thử thách từ cuộc sống, thầy cho rằng việc đối diện với lời chỉ trích, với những hoàn cảnh khó khăn ngoài xã hội là một cách để tôi luyện lòng nhẫn nại và vị tha. Thầy từng chia sẻ rằng chỉ khi đón nhận những thử thách ta mới có thể đạt đến sự giác ngộ, một con đường mà không phải ai cũng có đủ dũng khí bước đi. Như lời Phật dạy, có 8.400.000 pháp tu, ai có duyên với pháp nào thì tu pháp đó. Con đường mà thầy Minh Tuệ chọn là khổ hạnh đầu đà, một pháp tu nghiêm khắc. Mỗi đêm thầy thiền định, ngủ ngồi mà không nằm. Thầy chọn con đường khổ hạnh để nhanh chóng đến bến giác ngộ, vì theo giáo lý nhà Phật, đây là con đường rút ngắn thời gian tu hành trong một kiếp. Thay vì qua nhiều kiếp, thầy đã chia sẻ những lời dạy từ trái tim, đáng để chúng ta suy ngẫm. 1. Con đi tu là để cầu giải thoát. 2. Con chỉ xin ăn một bữa cơm chay mỗi ngày, không nhận tiền của ai. 3. Áo quần con mặc được may từ vải con nhặt được ở các nơi như ven đường, thùng rác. 4. Bình bát của con là nồi cơm điện người ta cho. 5. Đời là vô thường, sống đây không biết ngày mai, nên con phải tu khi còn cơ hội. 6. Con mong đạt đến bến giác ngộ để báo hiếu cho cha mẹ. 7. Bây giờ con coi tất cả mọi người là anh em, là cha mẹ mình. 8. Trong lòng con không còn chỗ cho thù hận, vì con xem mọi người đều bình đẳng. 9. Dù ai có chửi mắng con vẫn coi họ là bạn. 10. Người đời có làm gì con chỉ mong điều tốt lành đến. Mới nhất, bí ẩn sư thầy Thích Minh Tuệ và 6 dấu hiệu tâm linh được dự báo từ trước. Ngày nay,
Trong thế giới hiện đại, câu chuyện về hành trình tâm linh và những dấu hiệu kỳ bí quanh cuộc sống của sư Thích Minh Tuệ đã trở thành nguồn cảm hứng đặc biệt, gợi mở lòng từ bi và suy tư về giá trị giản dị. Trong giáo lý Phật Thích Ca, suốt 2.500 năm qua đã lưu truyền nhiều lời tiên tri, như chỉ dẫn để các thế hệ tìm được sự giác ngộ và bình yên. Hôm nay, tôi xin chia sẻ với quý vị 6 câu chuyện kỳ bí về Thầy Thích Minh Tuệ, những điều có thể giúp ta hiểu rõ hơn về cuộc đời và con đường tu hành của Thầy. 1. Tài sản vô giá của Thầy Thích Minh Tuệ. Trong khi phần lớn mọi người bám víu vào của cải vật chất, Thầy Thích Minh Tuệ chỉ giữ bên mình một số vật dụng đơn sơ. Trong túi của Thầy, không hề có tiền hay điện thoại mà chỉ có những món đồ giản dị như dao lam, vài mảnh vải cũ, ống nhựa và bản đồ Thầy tự tay đánh dấu các lộ trình. Đối với Thầy, những món đồ ấy là tài sản vô giá, tượng trưng cho sự từ bỏ mọi ràng buộc vật chất và lòng kiên nhẫn, trân trọng sự giản dị. Hành động này nhắc nhở chúng ta rằng hạnh phúc thực sự không nằm ở những gì ta sở hữu. 2. Lời dặn dò đặc biệt dành cho cha mẹ. Một câu chuyện đặc biệt là lần Thầy về thăm gia đình không báo trước. Thầy dành thời gian trò chuyện với cha mẹ và nhắc nhở họ rằng có thể sẽ có rất nhiều người từ khắp nơi đến thăm nhà. Thầy dặn gia đình nên đón tiếp khách với tấm lòng hoan hỷ, bởi những hành động thiện lành sẽ được chư thiên chứng giám. Điều này không chỉ thể hiện lòng hiếu thảo mà còn là tâm nguyện của Thầy, sống trong từ bi, sẵn lòng kết nối và đối đãi tử tế với mọi người. 3. Hiện tượng kỳ bí khi Thầy khất thực ở Huế. Trong một dịp Thầy khất thực tại Huế, ngay sau khi Thầy rời đi, một trận mưa lớn bất ngờ xảy ra đúng vào thời điểm Festival Huế 2024, khiến nhiều hoạt động phải điều chỉnh. Sự trùng hợp này được nhiều người coi là một hiện tượng tâm linh, tin rằng có sự kết nối nào đó giữa Thầy và tự nhiên. Dù chưa thể lý giải hiện tượng này, câu chuyện cho thấy sức ảnh hưởng sâu sắc của Thầy đối với lòng tin và tinh thần hướng thiện của những ai biết đến. 4. Trải nghiệm gần cận tử của Thầy. Một lần trong hành trình tu hành, Thầy đã bị sét đánh và trải qua một trải nghiệm kỳ bí. Thầy cảm thấy linh hồn như rời khỏi thân xác, đi đến một không gian trống rộng lớn và tĩnh lặng. Trải nghiệm cận tử này làm sâu sắc thêm sự nhận thức về thân và tâm, củng cố niềm tin của Thầy với con đường giác ngộ. Thầy chia sẻ rằng đây là một bài học lớn, một trải nghiệm không chỉ của thể xác mà còn đánh thức tâm thức, giúp Thầy thêm kiên định trên hành trình tu hành. 5. Ngôi chùa nghèo nhất Việt Nam. Ngôi chùa nơi Thầy đang tu tập được xem là một trong những ngôi chùa nghèo nhất Việt Nam, không có hòm công đức, không có tượng Phật mà chỉ là một không gian trống đơn sơ. Dù vậy, chùa vẫn thu hút đông đảo người đến chiêm bái. Đối với nhiều người, sự hiện diện của Thầy chính là biểu tượng của lòng từ bi, là bức tượng vô hình hướng con người đến sự giác ngộ. Sự giản dị và trong sáng của Thầy nhắc nhở chúng ta về bản chất của tấm lòng từ bi và giác ngộ, không cần vật chất mà chỉ cần tấm lòng chân thành. 6. Người phụ nữ từ bỏ cuộc sống vật chất để theo Thầy. Câu chuyện về một người phụ nữ tên Kim Anh đã từ bỏ cuộc sống vật chất, đóng cửa chuỗi cửa hàng của mình để theo Thầy, đã gây xúc động lớn. Cô sống giản dị, đi chân trần và coi mọi người là gia đình, là anh em của mình. Hành động của cô, đại gia Việt kiều cách nghìn cây số xin xây chùa lớn cho sư Minh Tuệ. Câu trả lời của Thầy khiến bà con ngậm ngùi. Hành trình tu tập của sư Thích Minh Tuệ đã lan tỏa mạnh mẽ, không chỉ trong nước mà còn đến cả cộng đồng người Việt ở nước ngoài. Với lòng kính mến, nhiều kiều bào xa quê đã tìm về thăm Thầy. Trong đó có một vị đại gia Việt kiều sẵn sàng cúng dường xây dựng một ngôi chùa khang trang để Thầy có nơi tu hành và ở lại. Tuy nhiên, lời đáp của Thầy khiến nhiều người xúc động và cảm phục. Xin mời quý vị cùng lắng nghe. Từ chối lời đề nghị xây chùa với lòng khiêm nhường. Câu chuyện về vị đại gia Việt kiều này bắt đầu khi ông Tuấn, một người thân của đại gia, đã kể lại rằng bà nuôi của ông từ Mỹ gọi về, ngỏ ý muốn mua đất và xây chùa tại Đồng Nai để Thầy có nơi ở yên tĩnh và tiếp tục con đường tu tập. Thế nhưng, đứng trước tấm lòng thành kính của Phật tử, sư Thích Minh Tuệ đã đáp lời, ở đời này, không có gì là của mình. Làm như vậy là ta còn chấp thủ. Nếu nơi ở cố định trở thành tài sản của riêng mình, thì vô tình lại tạo thêm gánh nặng. Thầy còn nói thêm, chỗ ở đối với Thầy không quan trọng, ở đâu cũng có thể tu hành. Câu trả lời này không chỉ thể hiện bản chất buông bỏ, không tham cầu mà còn phản ánh đức khiêm nhường sâu sắc của Thầy. Sư Thích Minh Tuệ cũng từng từ chối việc nhận đảnh lễ qua cuộc gọi video từ một Phật tử ở nước ngoài. Một Phật tử có người thân đang ở xa mong muốn được đảnh lễ Thầy qua điện thoại, vì điều kiện chưa thể về Việt Nam. Khi nghe lời đề nghị này, Thầy đã chắp tay và khuyên, nếu đã có lòng tin và đảnh lễ Phật, Pháp, Tăng, thì đó đã là điều đẹp rồi, không cần phải tôn sùng cá nhân Thầy. Thầy cũng nhấn mạnh rằng Phật tử nên hướng về những giá trị cốt lõi của Phật giáo thay vì quá chú trọng vào hình thức lễ bái. Với tinh thần ấy, Thầy từ chối sự tôn sùng cá nhân, khuyên Phật tử hãy tập trung vào việc hành trì theo giáo lý nhà Phật. Câu chuyện hai nữ Phật tử Việt kiều mong muốn gặp Thầy. Gần đây, một đoạn clip trên mạng xã hội ghi lại cảnh hai nữ Phật tử từ Hồng Kông, với niềm kính mộ chân thành, đã bày tỏ mong muốn được về Việt Nam để gặp Thầy Minh Tuệ và đảnh lễ.
Cả hai người phụ nữ đều chia sẻ rằng họ muốn đi bộ hành cùng thầy để hoàn thiện bản thân, để thực hành năm giới mà thầy đã truyền dạy. Một người còn xúc động nói rằng, em chỉ có mong muốn được gặp thầy để gieo duyên với một bậc chân tu. Họ cũng bày tỏ ý muốn mang chiếc bình bát của thầy về Hồng Kông, để những người không có duyên gặp thầy vẫn có thể chiêm bái và gieo duyên Phật Pháp. Sự chân thành của hai người phụ nữ này khiến cộng đồng xúc động. Nhiều người đã khuyên rằng, lòng kính Phật, giữ gìn năm giới là điều đáng quý, còn việc được gặp thầy hay không thì đều do duyên lành, không nên cưỡng cầu. Bài học từ lời dạy của thầy Minh Tuệ. Qua những câu chuyện này, chúng ta thấy rõ tấm lòng bao dung, khiêm tốn và tinh thần từ bi của thầy. Những hành động và lời dạy của thầy không chỉ giúp Phật tử nhìn lại giá trị của lòng thành, mà còn nhắc nhở chúng ta về ý nghĩa của việc tu tập, từ bỏ chấp trước. Thầy dạy rằng, việc có duyên gặp gỡ chỉ là tạm thời, mà điều cốt lõi vẫn là tâm tịnh, lòng kính Phật. Mong rằng những câu chuyện này sẽ mang đến quý vị những phút giây chiêm nghiệm và bình an. Cảm ơn quý vị đã lắng nghe. Hãy đăng ký kênh để tiếp tục theo dõi hành trình của một vị chân tu nhé.